Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Thịt nướng thường mình nghĩ nướng than mới thơm ngon. Thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức này. Mình có thể nướng bằng lò nướng nè, hoặc là nồi chiên không dầu đều ngon. Và cái món thịt nướng này mình có thể ăn với lại cơm tấm, hoặc là mình nhận vô trong bánh mì, ngon lắm luôn. Cách làm thì đơn giản và nhanh gọn nữa. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món thịt nướng thiệt là ngon này với Diễm nha. Để thịt nhanh thấm gia vị, đồng thời khi mà mình nướng không có bị khô thì mình lựa thịt rất là quan trọng. Ở Na Uy thì Diễm thường mua cái thịt này ở trong mini nha. Ở Việt Nam thì mình gọi là thịt nạc dăm hay là thịt dai đó. Mình có thể mua cái hiệu hồi nãy Diễm quay hoặc là cái hiệu này, mắc hơn tí xíu nhưng mà lại ngon hơn nữa. Và thịt mua về thì mình không cần phải sơ chế gì nhiều đâu. Mình chỉ cần rửa dưới nước mát cho nó sạch là được. Sau khi rửa xong thì mình để sang một bên cho khô ráo. Mình đi chuẩn bị hành tỏi. Thường cái thớt mà mình cắt thịt đó thì mình sẽ lấy mình cắt hành tỏi luôn. Như vậy mình đỡ phải rửa 2 lần. Vì vậy Diễm sẽ chuẩn bị hành tỏi nè, và Diễm băm ra sẵn như vậy. Thịt thì mình sẽ cắt một miếng có độ dày là 1 cm nha. Tại vì mình ướp khoảng 2-3 tiếng để mình ăn đó, vì vậy mình không có nên cắt dày quá. Còn nếu mà mình cắt dày hơn thì mình nên ướp qua đêm thì thịt sẽ thấm hơn. Và công thức này thì mình cần 1 kg thịt. Bây giờ mình đi ướp thịt. Đầu tiên Diễm cho vào 15g đường. Cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. Bột ngọt thì 8g, nếu mà mình không ăn thì mình bỏ qua. Bột ngũ vị hương thì mình cần 1g. Và Diễm có thêm ở đây là 1/2 muỗng cà phê bột nổi. Nếu mà mình không thích mình có thể bỏ qua, nhưng mà mình cho tí xíu bột nổi vào như vậy giúp cho miếng thịt nó giữ nước, nó ẩm, nó không có bị khô khi mình nướng. Mình có thêm ở đây là 20g dầu hào. Tiếp theo là 10g tương ớt. Tương ớt này không có làm cho thịt cay đâu, mà sẽ làm cho thịt nó thơm hơn. Thêm một nguyên liệu để tạo cho thịt có cái mùi thơm, đồng thời khi nướng sẽ có lên màu đẹp, đó chính là sữa đặc có đường. Mình cần 40g. Và mình có thêm 20g mật ong giúp cho thịt nó có cái màu đẹp, đồng thời cũng mềm nữa. Tiếp theo là 30g nước mắm. Và khi nướng để thịt nó lên màu tự nhiên thì mình cần thêm 4g hắc xì dầu. Nếu mà mình không có hắc xì dầu thì mình cũng có thể thay bằng nước tương, nhưng mà cái màu thì nó sẽ lạc hơn. Và Diễm có thêm ở đây là 30g nước. Nếu mà mình có nước dừa tươi mình cho nước dừa tươi vào lại càng ngon hơn nữa. Và thêm một nguyên liệu giúp cho thịt khi nướng có cái mùi rất là đặc trưng, đó chính là rượu mai quế lộ. Mình cần 12g, và cái này là rượu mai quế lộ của Việt Nam nha. Rồi mình cho 20g hành tím mình đã băm vào. Cuối cùng là 10g tỏi băm. Rồi mình đeo bao tay vào và mình massage, mình ướp thịt cho những cái nguyên liệu gia vị này nó tan hoàn toàn, thịt nó thấm ha. Và nếu mà mình không có rượu mai quế lộ kiểu Việt Nam mà mua sẵn thì mình có thể tự pha nha. Mình dùng rượu trắng và bột ngũ vị hương đó, và mình ngâm trong khoảng từ 3 tới 5 ngày là mình có thể dùng được. Thịt nướng mình cho tí xíu rượu trắng hoặc là rượu mai quế lộ vào sẽ làm cái thịt nó thơm hơn rất là nhiều. Mình đậy kín lại và mình để cho thịt nghỉ 2 tới 3 tiếng là mình có thể mang nướng được. Còn nếu mà lâu hơn thì mình nên cất vào trong ngăn mát tủ lạnh. Bây giờ Diễm đi chia sẻ cái cách mà mình tự làm cơm tấm tại nhà nếu mà mình không có gạo tấm. Và với cái cách này thì mình nên dùng cái đồ đông là ml nha, để mình canh nước cho nó dễ. Thì công thức này Diễm làm là 400ml gạo, và Diễm dùng gạo dẻo của Thái Lan. Gạo này thì mình sẽ xả nước và mình vo khoảng 2 lần cho nó sạch chút. Sau đó mình sẽ lấy nước lạnh và mình ngâm gạo này. Thì nước mình dùng nước đá lạnh, hoặc là nhà Diễm xả trong cái dòi ra thì nó đã lạnh sẵn rồi. Mình xả cho nó ngập gạo và mình ngâm gạo trong 2 cho tới 4 tiếng là được, để hạt gạo nó mềm hơn chút. Trong thời gian này thì mình đi làm đồ chua. Làm để ăn nhanh vì vậy Diễm làm đơn giản lắm. Diễm có một cái củ cà rốt này thì Diễm cân được 100g. Mình gọt vỏ, mình rửa sạch, sau đó mình sẽ cắt ra thành từng sợi như vậy. Cái này là mình làm đồ chua để mình ăn với cơm tấm, vì vậy Diễm có thêm ở đây là bắp cải khoảng 50g, và Diễm cắt nhỏ như vậy cho nó bổ dưỡng hơn. Rồi mình cho vào đây 25g đường nha, mình dùng đường cát. 1g muối cho cái đồ chua này nó được đậm đà. Giấm thì mình cho 25g, giấm này là 7%.
Nước thì mình cho 30g. Cái muỗng Diễm dùng trong video này là muỗng canh 15ml. Rồi mình trộn cho đều, mình để 30 phút là mình đã có đồ chua rồi. Thỉnh thoảng mình tới mình trộn lên ha, tại vì cái nước nó không có được nhiều quá, mình trộn như vậy thì đồ chua nó nhanh thấm hơn. Rồi mình đi pha nước mắm để mình ăn với cơm tấm. Thì nước mắm này Diễm làm cái dạng là nước mắm thường. Nếu mà mình thích cái nước mắm mà sệt á, thì mình xem video cơm tấm trước đây Diễm có chia sẻ rồi. Mình cần 3 muỗng canh đường là 45g, và mình nấu nước sôi đó, mình cho vào đây 5 muỗng canh là 75g hay là 75ml. Sau đó mình khuấy cho đường nó tan nha. Khi mà đường tan hết rồi thì mình cho nước mắm vào. Nước mắm thì mình cho 50g là khoảng 3 muỗng canh. Diễm dùng cái nước mắm hiệu này thì cái vị nó không có mặn lắm nha. Nếu mà mình dùng nước mắm nhĩ hoặc là cái độ đạm nó cao thì mình nên cho từ từ để mình dễ điều chỉnh. Khuấy đều, sau đó mình cho thêm vào đây 5g giấm, không có cần nhiều, nhưng mà có tí xíu giấm làm cho cái vị nước mắm nó chua nhẹ đó, khi mà mình ăn nó đỡ ngán hơn. Vậy là mình đã làm xong nước mắm rồi. Gạo sau khi mà Diễm đã ngâm được khoảng 3 tiếng thì mình thấy cái hạt gạo nó mềm hơn rất là nhiều. Mình cầm thử cái hạt gạo lên, bóp nhẹ thôi là mình thấy nó đã bể ra. Như vậy để tí xíu nữa mình bóp gạo nó sẽ bể giống như là gạo tấm vậy đó. Mình đổ gạo ra cái rây như vậy và mình để ở đây khoảng 5 phút cho gạo nó ráo nước, để mình đông nước cho nó chính xác, mình nấu cơm nó không có bị nhão. Mình dùng nồi cơm điện mình nấu cho nó tiện nha. Rồi sau đó mình dùng tay mình bóp nhẹ cho cái hạt gạo nó bể ra. Có bạn cũng làm như Diễm chia sẻ, xong cái bỏ vô nấu mà quên bóp luôn. Mình lưu ý là mình nhớ mình bóp ha, như vậy nó mới giống cơm tấm. Và cái lượng nước đông vào thì mình sẽ tính theo cái công thức là mình lấy cái lượng gạo mình đông theo ml đó, mình nhân cho 0,8 thì nó sẽ ra lượng nước. Vì vậy 400ml gạo thì Diễm sẽ đông 360ml nước thì Diễm thấy cái lượng nước rất là vừa. Nếu mà nhà mình có sẵn lá dứa thì mình cho tí xíu lá dứa vào mình nấu chung, làm cho cái cơm nó lại càng thơm hơn nữa. Và cơm tấm thì không thể nào thiếu mỡ hành được. Vì vậy Diễm chuẩn bị hành lá, Diễm cắt nhỏ nè. Nếu mà mình có mỡ heo thì mình thắng tớp mỡ ha. Còn làm nhanh gọn thì Diễm dùng dầu ăn thôi. Mình cho hành đã cắt vào trong cái nồi nè. Rồi mình cho dầu. Dầu mình cho làm sao mà mình trộn lên, mình thấy hành nó thấm dầu là được, cũng không có nên cho dầu nhiều quá ha. Đó, Diễm thấy nè, như vậy là được. Rồi mình bắt lên bếp mình để cái lửa lớn nhất. Mình đảo đều, khi mà mình thấy dầu nó sôi lên thì mình nhắc khỏi bếp, vậy là mình đã làm xong cái mỡ hành rồi. Quay trở lại với nồi cơm. Nó vừa bật nút luôn. Mở ra mình xem. Mình xới lên. Đó, vậy là mình đã có cơm tấm rồi. Rất là ngon luôn. Mình chịu khó mình ngâm gạo và mình bóp gạo như vậy thì Diễm thấy ăn chung với lại cái sườn này, cơm tấm nó thấm nước mắm mới ngon, chứ mình ăn gạo thường nó lại không ngon bằng. Và nước mắm tùy mình thích ha. Nếu mà mình thích ăn cay thì mình băm tí xíu ớt, mình cho vào trong nước mắm. Và Diễm dùng cái này là ớt sừng thì nó cũng không có cay lắm đâu, làm cho nước mắm nó ngon hơn. Những nguyên liệu mình đã chuẩn bị xong hết rồi, thì bây giờ mình đi nướng thịt nha. Thịt này thì Diễm đã ướp được khoảng 3 tiếng. Và trước khi nướng thì mình lấy dầu ăn, 3 muỗng canh mình cho vào trong thịt. Như vậy để khi mà mình nướng bằng lò nướng hoặc là nồi chiên không dầu nó không có bị khô. Cái công thức này thì mình cũng nướng bằng lửa than được luôn nha. Nhưng mà lửa than mình lưu ý là mình nên nướng ở cái lửa nhỏ thôi. Tại vì cái lượng đường trong công thức này nó nhiều đó. Thì mình nướng nếu mà lửa lớn quá thì cái thịt rất là dễ bị cháy. Cho dầu vào thì mình trộn lên thiệt là đều, là mình có thể mình mang nướng được. Hôm nay Diễm sẽ chia sẻ cái cách nướng bằng nồi chiên không dầu. Khi mà mình nướng thì mình cũng không có nên cho thịt quá nhiều nha. Mình xếp làm sao mà vừa đủ thôi. Đó, cái này thì Diễm cho 3 miếng thịt, mình đừng có chồng thịt lên nhau thì khi mình nướng cái miếng thịt nó không có dàn đều được. Đầu tiên thì mình sẽ nướng ở nhiệt độ là 220 độ C, 428 độ F trong thời gian là 5 phút. Nếu mà cái nồi chiên không dầu của mình nó không có nhiệt độ 220 độ C thì mình nướng ở 200 độ C thì mình nướng khoảng 6 phút. Còn nếu mà mình nướng bằng lò nướng thì mình nướng 250 độ C và mình bật quạt nha. Nhiệt càng cao thì làm cho cái thịt nó chín nhanh, nó không có bị khô. Cái này là sau 5 phút nè. Và bây giờ mình sẽ trở thịt. Mình trở đều hết 3 miếng thịt như vậy.
Rồi mình tiếp tục mình nướng thịt này ở nhiệt độ là 220 độ C, 428 độ F trong thời gian là 3 phút nữa. Mình nướng ở nhiệt độ cao để cho thịt nó cháy xém á, thì nó sẽ tạo nên cái mùi thơm rất là ngon. Sau 3 phút á, thì Diễm tiếp tục Diễm lấy ra và Diễm trở thịt. Trở đều xong rồi thì mình tiếp tục mình nướng ở nhiệt độ 220 độ C, 428 độ F thêm khoảng 2 cho tới 3 phút nữa. Sau 2 phút á, thì mình mở ra mình kiểm tra, nếu mà mình thấy thịt nó vàng đủ rồi thì mình lấy ra, còn nếu mà mình muốn vàng thêm nữa thì mình nướng thêm. Cái này là Diễm nướng thêm 3 phút nè, cũng tùy cái miếng thịt dày hay mỏng và cũng tùy là mình ướp cái thịt lâu hay không đó. Như vậy thì Diễm thấy rất là ngon luôn, cái màu tự nhiên và thiệt là thơm. Lưu ý là mình phải nướng nhiệt cao chút, đó cho cái miếng thịt nó cháy xém, nó tạo nên cái mùi rất là đặc trưng của thịt nướng. Để Diễm cắt thử cái miếng thịt bên trong cho mình xem. Miếng thịt chín ngon ha, nhưng mà không hề bị khô. Và bên ngoài mình thấy rất là mướt luôn. Miếng thịt nó mướt, nó ẩm như vậy là nhờ cái công thức ướp đó, nhờ cái lượng đường đủ nè, có thêm sữa đặc, có đường, có mật ong. Thịt thơm á, là nhờ cái rượu mai quế lộ nữa. Đó, hôm nay nhà Diễm ăn cơm tấm ha. Cái món này thì Victor của Diễm nó rất là thích luôn. Và khi nấu là phải nấu cơm tấm cái gạo bể như vậy nè, nó mới ngon. Dĩa cơm tấm này mình làm tại nhà, không phải thịt nướng than, nhưng mà Diễm thấy không thua gì dĩa cơm tấm mà mình ăn ở ngoài tiệm hết. Và cái thịt nướng này như Diễm nói ở đầu video á, ngoài ăn với cơm tấm thì mình có thể ăn chung với lại bánh mì nữa. Bánh mì thì đơn giản lắm, mình có hành lá nè, mình có dưa leo, nếu mà thích ăn cay thì mình cắt thêm vài lát ớt, rồi mình có thêm ngò. Sốt bơ thơm á, thì Diễm đã có chia sẻ video công thức rồi nha. Thịt này Diễm thấy đậm đà, vì vậy khi mà mình kẹp chung với bánh mì là vừa ngon. Nhưng mà nếu mà mình ăn mình thích nó đậm đà hơn nữa thì mình có thể chan cái nước mắm cơm tấm, hoặc là mình cho tí xíu nước tương lên trên. Xẻ đôi bánh mì rồi mình cho sốt bơ thơm, cho thịt, cho dưa leo, hành, ngò, ớt và đồ chua vào, ngon xỉu luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm thịt nướng thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.